Thặng dư thương mại, đây là một câu chuyện kinh tế, nhưng với hiểu biết hạn chế của mình, cùng những kiến thức kinh tế phức tạp, mình sẽ cố gắng giải thích dễ hiểu nhất có thể. Và có lẽ không cách nào dễ hiểu hơn là việc trở thành một nhân vật trong chính câu chuyện ấy. Chúng ta đang nói về nước Mỹ. Giả sử bạn là một người Mỹ, bạn đang đứng trước một cảng biển lớn tại nước Mỹ vào năm 2025. Ánh đèn rực rỡ phản chiếu trên mặt nước, những con tàu container khổng lồ xếp hàng dài như những tòa nhà di động. Tiếng còi tàu hòa lẫn với tiếng sóng vỗ và mùi muối biển thoảng qua trong không khí. Những thùng container đủ màu, đỏ, xanh, vàng chất đầy hàng hóa từ khắp nơi trên thế giới. Điện thoại di động, quần áo, đồ chơi, thậm chí cả những tấm pin mặt trời mới nhất. Đây không chỉ là một cảnh tượng hùng vĩ mà còn là một câu chuyện lớn, câu chuyện về tiền, câu chuyện về quyền và những nỗi lo đang âm ỉ trong lòng nước Mỹ. Ở đâu đó cách đây hàng ngàn km, một con tàu khác vừa rời khỏi cảng ở châu Á, chở đầy hàng hóa giá rẻ hướng về đây. Trên hành trình ấy, nó mang theo một khái niệm mà các nhà kinh tế gọi là thặng dư thương mại. Nhưng thặng dư thương mại là gì? Tại sao nó lại khiến nước Mỹ, quốc gia giàu có và hùng mạnh bậc nhất hành tinh, phải đau đầu? Hãy quay ngược lại thời gian, bắt đầu từ một thị trấn nhỏ ở vùng Trung Tây của nước Mỹ, nơi từng là trung tâm của ngành thép cách đây vài thập kỷ. Vào những năm 1970, khói từ các lò luyện bốc lên ngày đêm, tiếng máy móc gầm vang như bản nhạc của sự thịnh vượng. Công nhân ở đây làm việc 8 tiếng mỗi ngày, mang về nhà những khoản lương đủ để nuôi gia đình, mua xe hơi và gửi con cái đến trường. Thị trấn này không chỉ là nơi sản xuất thép mà còn là biểu tượng của giấc mơ Mỹ, làm việc chăm chỉ, sống tốt và xây dựng tương lai. Nhưng rồi từ những năm 1990, mọi thứ thay đổi. Những con tàu container từ xa bắt đầu cập bến Mỹ, mang theo thép rẻ hơn, bền hơn, được sản xuất với chi phí thấp hơn nhiều so với những gì mà thị trấn này có thể làm. Các nhà máy địa phương không thể cạnh tranh. Một sáng mùa đông, cánh cổng nhà máy lớn nhất thị trấn khóa lại lần cuối cùng. Công nhân đứng ngoài trời lạnh, tay cầm những tấm bảng biểu tình, nhưng chẳng ai có thể thay đổi được thực tế. Hàng hóa giá rẻ từ nước ngoài đã thắng. Thị trấn dần trở nên hoang vắng. Những con phố từng nhộn nhịp, giờ chỉ còn tiếng gió thổi qua những cửa hàng đóng cửa. Những ngôi nhà bị bỏ hoang, sơn bong tróc và những giấc mơ xưa kia tan biến như khói từ lò luyện thép đã nguội lạnh. Điều gì xảy ra? Câu trả lời chính là nằm ở khái niệm thặng dư thương mại, một từ ngữ tưởng chừng khô khan nhưng lại là chìa khóa mở ra cả một vấn đề dài. Kinh tế thế giới giống như một khu chợ khổng lồ, nơi các quốc gia mang hàng hóa của mình đến trao đổi. Mỹ có máy bay tối tân, có phim bom tấn, có những phần mềm công nghệ cao. Trong khi đó, một quốc gia lớn ở châu Á, hãy tạm gọi nó là công xưởng, mang đến điện thoại thông minh, quần áo, đồ gia dụng và mọi thứ bạn có thể tưởng tượng, tất cả với giá rẻ đến khó tin. Trong khu chợ này, nếu bạn bán được nhiều hơn là mua, bạn có tiền dư, đó chính là thặng dư thương mại. Ngược lại, nếu bạn mua nhiều hơn bán, bạn rơi vào một khái niệm gọi là thâm hụt thương mại. Vào năm 2025, công xưởng này đã trở thành một bậc thầy trong trò chơi chợ búa. Họ sản xuất hàng hóa với tốc độ và quy mô mà không quốc gia nào sánh kịp. Một chiếc áo phông từ đây có thể chỉ tốn $2 để làm ra, trong khi cùng chiếc áo đó ở Mỹ phải tốn đến $12 vì chi phí lao động cao, quy định môi trường nghiêm ngặt và thuế nữa. Người tiêu dùng Mỹ, từ những gia đình bình dân cho đến những công ty lớn, sẽ đổ xô mua hàng từ công xưởng. Kết quả, công xưởng xuất sang Mỹ hàng trăm tỷ đô, nhưng chỉ nhập từ Mỹ một phần trong số đó. Đây là một con số giả định. Thặng dư thương mại của họ với Mỹ lên đến khoảng 400 tỷ đô la Mỹ, một con số khổng lồ, tương đương với ngân sách của nhiều quốc gia nhỏ cộng lại. Dòng tiền chảy từ Mỹ sang công xưởng như một con sông không ngừng nghỉ. Nhưng đây không chỉ là vấn đề tiền bạc, nó là vấn đề về sức mạnh, về việc ai đang thắng trong cuộc chơi toàn cầu này. Điều này nghe có vẻ xa xôi, chỉ liên quan đến những vị tổng thống hay chủ tịch, nhưng thực ra nó liên quan đến mọi gia đình, mọi con người. Nếu bạn là một gia đình bình thường ở Mỹ vào năm 2025, một buổi sáng cuối tuần, bạn sẽ lái xe đến siêu thị lớn để mua sắm. Trên kệ hàng, mọi thứ đều có nhãn Made in công xưởng. Từ chiếc máy pha cà phê thông minh giá khoảng $30 đến đôi giày thể thao giá chỉ $25. Bạn sẽ nhìn xung quanh, nhớ lại thời xưa cha ông của mình từng làm việc trong một nhà máy sản xuất xe hơi. Ngày xưa thì nước Mỹ làm ra được mọi thứ, nhưng giờ thì cái gì cũng đến từ nơi khác. Gia đình này không hề đơn độc. Hàng triệu người Mỹ giờ đây cũng phụ thuộc vào hàng hóa giá rẻ từ công xưởng. Nhưng cái giá của sự giải mát ấy không hề nhỏ. Ở những vùng công nghiệp cũ, các nhà máy đóng cửa hàng loạt. Công nhân từng tự hào với đôi tay chai sạn giờ phải xếp hàng ở siêu thị
hoặc làm những công việc tạm bợ với mức lương thấp hơn nhiều. Những thị trấn từng là động lực kinh tế của Mỹ giờ trở thành những vùng đất bị lãng quên, nơi thế hệ trẻ bỏ đi tìm cơ hội ở những thành phố lớn, để lại người già và những ký ức xưa. Thặng dư thương mại của công xưởng không chỉ là con số trên giấy, nó là những nhà máy im lìm, những con phố vắng tanh và những giấc mơ bị đánh cắp tại nước Mỹ. Nhưng tại sao Mỹ không làm gì để ngăn chặn điều này? Câu trả lời nằm ở chính những siêu thị kia, nơi người dân vẫn muốn mua hàng rẻ, bất kể cái giá dài hạn là gì. Và thế là, ở thủ đô của nước Mỹ, những nhà hoạch định chính sách họp bàn trong những căn phòng kín. Họ biết thặng dư thương mại của công xưởng là một vấn đề lớn, nhưng họ cũng hiểu rằng người dân thích hàng giá rẻ. Nếu chính phủ áp thuế nặng lên hàng hóa từ công xưởng, giá cả sẽ tăng vọt. Chiếc máy pha cà phê 30 đô có thể nhảy lên 60 đô, đôi giày 25 đô sẽ thành 50 đô hoặc thậm chí là cao hơn. Người tiêu dùng sẽ phàn nàn, các công ty bán lẻ sẽ phản đối và nền kinh tế có thể sẽ chao đảo. Nhưng không làm gì cũng không phải là một lựa chọn. Mỗi năm, thâm hụt thương mại với công xưởng khiến hàng trăm tỷ đô la đã rời khỏi nước Mỹ. Tiền đó không chỉ nằm im, nó được công xưởng dùng để xây dựng cơ sở hạ tầng, mua chính nợ công của nước Mỹ, đầu tư vào công nghệ tiên tiến. Công xưởng có thể sẽ phóng hàng chục vệ tinh mới, phát triển những mạng cao cấp, chế tạo những con tàu chiến hiện đại. Họ không chỉ là một nhà sản xuất, họ lại trở thành một siêu cường và quay trở lại thách thức vị trí dẫn đầu của nước Mỹ. Hãy nghĩ về điều này giống như một ván cờ. Mỹ từng là người duy nhất chơi cờ trên bàn cờ, nhưng giờ công xưởng đã nhập cuộc. Họ chơi những nước đi thông minh, giữ đồng tiền của mình ở mức thấp để hàng hóa luôn rẻ, trợ cấp cho các công ty lớn và sản xuất với quy mô khổng lồ. Trong khi đó, Mỹ phải cân nhắc từng bước, vì mỗi bước đi sai có thể làm tổn thương chính người dân của mình. Nhưng câu chuyện không chỉ dừng ở tiền bạc và hàng hóa. Hãy nhìn xa hơn. Với hàng trăm tỷ đô la từ thặng dư thương mại, công xưởng đang mở rộng ảnh hưởng khắp thế giới. Họ xây đường cao tốc ở châu Phi, mua cảng biển ở châu Âu và tài trợ các dự án năng lượng ở Nam Mỹ. Trong khi đó, ở những thị trấn bị lãng quên của nước Mỹ, người dân chỉ mong có đủ tiền để trả hóa đơn điện của tháng này. Thế là các nhà lãnh đạo Mỹ lo rằng nếu thặng dư thương mại của công xưởng cứ tăng mãi, nó sẽ không chỉ là vấn đề kinh tế mà còn là vấn đề an ninh. Giả sử một ngày nào đó căng thẳng leo thang chẳng hạn, một cuộc xung đột ở khu vực nào đó trên thế giới, công xưởng có thể dùng sức mạnh kinh tế để gây áp lực. Họ có thể ngừng xuất khẩu các mặt hàng thiết yếu như chip máy tính hay nguyên liệu thô, thứ mà Mỹ đang phụ thuộc nặng nề. Hoặc tệ hơn, họ có thể bán tháo hàng nghìn tỷ đô la nợ công Mỹ mà họ nắm giữ, đẩy thị trường tài chính Mỹ vào hỗn loạn. Vậy Mỹ có thể làm gì trong tình thế này? Một số người đề xuất đánh thuế cao lên hàng hóa từ công xưởng để bảo vệ ngành sản xuất trong nước. Kết quả là giá tăng, nhưng người tiêu dùng vẫn mua, còn các công ty Mỹ thì chậm chạp trong việc đưa sản xuất về nước. Bởi vì chi phí xây nhà máy mới ở Mỹ là quá cao, thiếu lao động lành nghề khiến kế hoạch gần như bất khả thi. Những người khác thì cho rằng Mỹ cần đầu tư lớn vào công nghệ và đổi mới. Ví dụ, những nhà máy ở khu vực Trung Tây không đóng cửa mà chuyển sang sản xuất pin cho xe điện hoặc linh kiện cho trí tuệ nhân tạo. Nhưng đó phải là một kế hoạch dài hạn, trong khi vấn đề thặng dư thương mại lại là mối lo ngay trước mắt. Cũng có ý kiến kêu gọi Mỹ hợp tác với các đồng minh như Nhật Bản, Hàn Quốc và Liên minh châu Âu để tạo ra một khối kinh tế đối trọng với công xưởng. Nhưng sự đoàn kết ấy mong manh bởi vì mỗi quốc gia đều có lợi ích riêng và không ai muốn hy sinh quá nhiều. Cho đến năm 2025, thặng dư thương mại không chỉ còn là câu chuyện đơn thuần giữa Mỹ và công xưởng. Các quốc gia khác như Ấn Độ, Việt Nam, Indonesia cũng đang vươn lên, trở thành những công xưởng mới với thặng dư thương mại ngày càng lớn. Mỹ giờ đây không chỉ đối mặt với một đối thủ mà là một mạng lưới toàn cầu, nơi hàng hóa, tiền bạc và cả quyền lực đan xen phức tạp. Hãy nghĩ về một tương lai gần, có thể chỉ vài năm nữa, nếu thặng dư thương mại tiếp tục định hình thế giới, những thị trấn bị lãng quên ở Mỹ có thể sẽ không bao giờ hồi sinh. Nhưng nếu Mỹ tìm ra cách cân bằng, vừa giữ giá cả hợp lý cho người dân, vừa xây dựng lại sức mạnh kinh tế, thì câu chuyện có thể khác. Vấn đề là thời gian thì không đứng về phía ai cả. Quay trở lại cảng biển lớn nhất nước Mỹ vào năm 2025, những con tàu container vẫn ra vào không ngừng nghỉ. Mỗi chiếc tàu là một câu chuyện, từ những nhà máy đã đóng cửa, về những gia đình đang xoay sở, về một đất nước đang tìm cách giữ vị thế. Thặng dư thương mại không phải là kẻ thù, nó chỉ là một phần của trò chơi toàn cầu. Nhưng khi trò chơi ấy khiến một bên thắng lớn, còn bên kia thua đau, thì những ánh đèn ở cảng này có thể là dấu hiệu của một cơn bão lớn sắp đến. Bạn nghĩ sao về cuộc chiến thầm lặng này? Nếu bạn là người quyết định, bạn sẽ chọn con đường nào cho nước Mỹ hay chính đất nước của bạn? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để cùng khám phá thêm những câu chuyện khác đầy hấp dẫn.